Soja không nỡ rời xa Song Sinh, nên nhất quyết không chịu đi. Con trai lớn cũng không muốn cô rời đi, nên tiện tay kéo Soja vào sân. Ba mẹ chồng liền nhào tới cào mặt Soja. Phải công nhận, bà ra tay rất nhanh, tốc độ cực kỳ đáng sợ, lại còn xuống tay rất nặng. Con trai lớn cố gắng ngăn cản bà, bảo bà buông tha cho Soja. Dù sao Song Sinh trong nhà vẫn cần Soja chăm sóc. Soja cũng nói, nếu Song Sinh lớn thêm vài tuổi, dù có quỳ lạy van xin, cô cũng sẽ không ở lại nhà này. Xem ra, Soja thật sự rất thương Song Sinh, vì bọn trẻ vẫn còn quá nhỏ, còn rất cần người chăm sóc. Soja tuy không phải người tốt, nhưng cô đối xử với con mình vẫn rất mềm lòng. Con trai lớn muốn giữ Soja ở lại, nên bảo cô xin lỗi bà mẹ chồng. Soja nói, mình không sai, tại sao phải xin lỗi? Con trai lớn khuyên cô nghĩ cho Song Sinh, nếu không xin lỗi, bà mẹ chồng chắc chắn sẽ không cho ở lại. Nhưng Soja vẫn cứng đầu không chịu. Cô cầm chổi định liều mạng với bà. Con trai lớn biết cứ làm ầm lên thì Soja chắc chắn sẽ bị đuổi đi, nên lại khuyên cô bỏ chổi xuống, cùng anh vào phòng gặp ông bố chồng. Chỉ cần ông bố chồng đồng ý thì không ai đuổi được cô. Cách này của con trai lớn là đúng, nhưng Soja lại quá cố chấp. Cô luôn cho rằng mình không sai, người sai là bà mẹ chồng, lại tiếp tục giằng co với bà, thậm chí còn ra tay với bà. Bà mẹ chồng bị động tới, con trai lớn không thể đứng nhìn, dù sao bà vẫn là mẹ anh. Anh đánh Soja mấy cái, rồi ép cô đi gặp ông bố chồng, nhờ ông xử lý chuyện này. Soja nói, ông bố chồng và bà mẹ chồng cùng phe, có nói lý cũng vô ích, ông chắc chắn sẽ banh bà mẹ chồng, nên cô không đi. Cô cũng không rời khỏi nhà này, chỉ ngồi lì trong sân. Bà mẹ chồng không cho cô ở đây, nói đây là nhà của bà, rồi lại lôi Soja ra ngoài, kéo cô đi. Con trai lớn lại chạy tới cản, anh nói Song Sinh rất cần Soja, bọn trẻ cần mẹ, nếu đuổi cô đi, ai sẽ chăm Song Sinh? Bà mẹ chồng nói, Soja chưa xin lỗi, nên không cho ở lại. Con trai lớn nói, bà đã đánh mắng đủ rồi, dù cô có xin lỗi hay không, bà cũng đã xả giận xong, vì Song Sinh, hãy tha cho cô ấy. Con trai lớn kéo bà mẹ chồng rời đi, chỉ để lại Soja ngồi một mình trong sân. Vợ cả đến vườn trái cây nhổ cỏ, cô muốn dùng sức lao động của mình để kiếm thêm thu nhập, gánh bớt chi tiêu trong nhà, không thể mãi dựa dẫm. Nhiếp ảnh gia và con gái lớn cũng tới giúp, dù làm chậm nhưng rất chăm chỉ. Trong vườn cỏ mọc quá nhiều, chỉ còn cách nhổ thủ công, phun thuốc thì đã không kịp nữa. Khi vợ cả đang nhổ cỏ, ông chủ tiến tới trò chuyện, hỏi sao đi làm còn mang theo con, sao không để ở nhà, cho người nhà trông. Vợ cả nói với ông, mình bị bà mẹ chồng đuổi đi, hiện đang thuê nhà ở làng bên cạnh. Vợ cả sống cùng hai con gái, cô ra ngoài làm việc để kiếm thêm tiền, trang trải tiền thuê nhà. Ông chủ nghe chuyện của vợ cả thì rất thương, nói kiểu phụ nữ như cô ông gặp không ít. Ông khen cô độc lập và dũng cảm, sau đó đi ra cây ăn trái, hái vài quả mang tới, bảo họ nghỉ tay, ngồi ăn trái cây một lát. Nhiếp ảnh gia đưa trái cây cho con gái út, con bé cầm được là ăn ngay. Vợ cả liền ngăn lại, cô lấy trái cây từ tay con, mang ra vòi nước rửa sạch, rồi mới đưa lại cho các con. Vợ cả không nỡ ăn phần của mình, đều nhường hết cho các con. Sắp xếp xong cho bọn trẻ, cô lại quay về nhổ cỏ. Bây giờ vợ cả chỉ có một suy nghĩ, là phải kiếm thật nhiều tiền, ít nhất bằng sức mình, có thể cho con chỗ ăn chỗ ngủ, không bị đói rét. Không ai để ý, cỏ trong vườn đã được dọn gần xong. Ông chủ thấy cô làm việc rất chăm chỉ, liền nói với cô, NGI mai vườn khác của ông cần hái trái, nếu cô muốn đến làm thì ông rất hoan nghênh. Vợ cả nghe vậy rất mừng, lập tức nhận lời đi làm tiếp, còn hỏi địa chỉ vườn kia ở đâu. Ông chủ nói rõ địa điểm. Khi chuẩn bị trả tiền công, vợ cả liền từ chối, nói mai còn quay lại làm tiếp, đợi xong việc rồi lấy một lượt. Ông chủ đồng ý, nói nếu mai ông không có mặt thì cứ làm cùng thợ trong vườn, xong việc sẽ có người trả tiền. Đúng lúc này, ông bố chồng gọi Soja, bảo đặt Song Sinh xuống. Ra ngoài trải thảm cho ông nghỉ. Soja nói, mình không rảnh, còn phải trông Song Sinh, bảo ông nhờ người khác. Ông bố chồng mắng Soja bất hiếu, chỉ biết chăm Song Sinh, không quan tâm ông. Con trai lớn đứng ra can, nói để anh trải thảm. Anh cầm thảm ra ngoài, trải xong lại vào lấy gối, sắp xếp cho ông ngồi, rồi dìu ông ra sân.
Ông bố chồng than già rồi, sau này chỉ trông cậy vào con trai lớn, không nhờ được ai khác. Con trai lớn an ủi ông, nói chỉ là chân bị thương, khỏi rồi sẽ ổn. Bảo ông đừng bi quan, gia đình vẫn sẽ chăm sóc ông. Ông bố chồng bảo chân dơ, bắt lấy nước rửa chân, rồi bảo xô ra xoa bóp, nói vậy mới mau khỏi, đúng là biết hưởng. Con trai lớn lấy chậu nước, rồi vào bếp lấy nước nóng, ra ngoài rửa chân cho ông. Trong lúc rửa, ông khen con trai hiếu thảo, giống như vợ cả. Vợ cả cũng từng rửa chân cho ông, nay đã bị đuổi đi. Ông không muốn con trai rời xa, muốn anh ở lại chăm sóc. Con trai lớn nói, mình còn công việc bên ngoài, đợi ông khỏi sẽ phải đi. Ông bố chồng không cho đi, bắt phải gọi vợ cả về. Hai người phải có một người hầu ông. Ông tính toán rất kỹ. Rửa chân xong, ông gọi lớn, bắt xô ra mang thuốc tới xoa bóp. Xô ra đưa thuốc cho bà mẹ chồng, bảo ai muốn xoa thì xoa. Bà mẹ chồng nói, ông chỉ định xô ra. Xô ra ném thuốc sang, nói ai thích thì tự làm. Cô nhất quyết không xoa bóp. Không khí trở nên căng thẳng, mâu thuẫn lại tiếp tục leo thang, không ai chịu nhượng bộ. Gia đình vẫn chìm trong sóng gió, chưa có dấu hiệu dừng lại. Xô ra ném tuýp thuốc của ông bố chồng vào người bà mẹ chồng, nói rõ là mình không xoa bóp chân bị thương cho ông bố chồng. Nếu có xoa thì để bà mẹ chồng làm. Bà mẹ chồng tức giận. Bà nói ông bố chồng đã chỉ đích danh xô ra, nếu xô ra không nghe lời thì sẽ bị đuổi đi. Thật ra ông bố chồng cũng quá đáng. Chân bị thương, hoàn toàn có thể nhờ bà mẹ chồng hoặc con trai lớn giúp, không cần lúc nào cũng làm khó xô ra. Vì xô ra còn nhiều việc phải làm. Trên tay cô vẫn đang cầm muôi, cô đang nấu đồ ăn cho Song Sinh, thì bị bà mẹ chồng đẩy ra ngoài, bắt đi xoa bóp cho ông bố chồng. Xô ra nói, Song Sinh còn đang đợi được ăn. Bà mẹ chồng bảo cứ để Song Sinh đợi xô ra hầu hạ xong ông bố chồng, rồi mới được quay lại cho Song Sinh ăn. Xô ra không cãi lại được, bị bà mẹ chồng đẩy thẳng ra sân. Bà mẹ chồng nói với ông bố chồng, xô ra không chịu chăm sóc ông, là do bà đẩy ra ngoài, bảo ông bố chồng dạy dỗ lại xô ra cho biết điều. Nói xong, bà mẹ chồng quay vào nhà nghỉ. Con trai lớn bảo xô ra chuẩn bị ra xoa bóp chân cho ông bố chồng, nói rồi đi đỡ ông bố chồng dậy. Xô ra không thèm để ý, quay người trở lại trong nhà. Con trai lớn sắp xếp cho ông bố chồng, quay lại thì không thấy ai. Anh thu dọn rồi vào nhà, gọi xô ra chăm sóc ông bố chồng. Con trai lớn vào nhà gọi xô ra, bảo mang thuốc ra xoa bóp cho ông bố chồng. Xô ra nói, mình đã nấu xong cho Song Sinh, phải cho Song Sinh ăn, không có thời gian. Nói xong, bưng bát ra đút cho bọn trẻ. Con trai lớn đặt đồ xuống rồi quay lại. Anh bảo bà mẹ chồng giúp đút cho Song Sinh. Bà mẹ chồng nói, mình không làm gì cả, xoa bóp và cho ăn đều là việc của xô ra. Bà mệt rồi muốn nghỉ. Con trai lớn năn nỉ bà giúp một chút, để xô ra đi xoa bóp, nhưng bà vẫn không chịu. Xô ra cũng không muốn xoa bóp. Cô bế Song Sinh ra ngoài cho ăn, để ông bố chồng thấy mình đang bận. Bà mẹ chồng cũng theo ra, ngồi cạnh ông bố chồng. Để khỏi phải xoa bóp, bà giao Song Sinh cho con trai lớn, bảo anh trông giúp. Kết quả chỉ còn con trai lớn rảnh, anh đành cầm thuốc, ngồi xổm xoa bóp chân cho ông bố chồng. Gia đình này đúng là không ai ra gì, chẳng có ai đáng tin, vì xô ra không chịu xoa bóp. Ông bố chồng càm ràm không ngừng, nói xô ra bất hiếu, không bằng con trai lớn. Xô ra nói, con trai là con ruột, xoa bóp là đương nhiên, tôi là con dâu, không giống nhau. Ông bố chồng nói, vợ cả từng rửa chân cho ông, còn cắt móng chân cho ông, bảo xô ra học theo vợ cả. Xô ra nói, nếu thấy vợ cả tốt thì gọi cô ấy về, để cô ấy hầu ông. Vợ cả bỏ đi là vì bị cả nhà ức hiếp lâu ngày. Ông bố chồng quát xô ra cút đi, nói không muốn nhìn thấy cô. Xô ra bế đứa bé vào phòng ngủ, dù không thích xô ra, nhưng có lúc ông bố chồng cũng quá đáng. Xô ra thay đồ sạch cho đứa bé. Lúc này con trai lớn bước vào, anh hỏi, sao cô ở đây một mình? Xô ra nói, không muốn nhìn thấy họ. Cả ông bố chồng lẫn bà mẹ chồng lúc nào cũng muốn đuổi cô đi. Cô không muốn ở nhà nữa, muốn con trai lớn đưa đi dạo,
Con trai lớn nói, đi như vậy không tiện, phải có lý do thì mới đi cùng được. Soja nói, đã không đi dạo được, thì anh qua tìm ông bố chồng đi, bảo ông ghi tên tôi vào căn nhà lớn. Như vậy, tôi sẽ không lo bị ông đuổi đi. Con trai lớn vì muốn lấy lòng Soja, nên thật sự đi tìm ông bố chồng. Con trai lớn đi tới giàn nho, hái một ít nho ở đó. Sau khi rửa sạch nho, đặt trước mặt ông bố chồng, rồi lại vào bếp lấy đĩa, bày nho ra mang cho ông bố chồng ăn. Anh hỏi ông bố chồng, căn nhà này đứng tên ai? Ông bố chồng hỏi có chuyện gì? Sao tự nhiên lại hỏi chuyện này? Con trai lớn nói chỉ tò mò nên hỏi, nhà của con thì đứng tên con, còn căn nhà này chắc đứng tên Abu. Ông bố chồng nói, căn nhà này vẫn đứng tên ông. Ban đầu ông định đợi Abu cưới xong, rồi ghi tên nó, nhưng Abu cưới 2 vợ, nên ông không ghi tên nữa. Ông lo họ sẽ tranh chấp vì căn nhà, nên quyết định đợi cháu trai lớn lên, rồi ghi tên thằng bé. Dù làm vậy là không công bằng với vợ cả, nhưng căn nhà cuối cùng vẫn mang họ ông. Vợ cả không có được nhà lớn, chỉ có thể trách mình. Ai bảo cô ấy sinh con gái, cũng không thể trách ông. Lúc này, con trai lớn đã hoàn toàn bị Soja mê hoặc, trong đầu toàn là Soja. Anh còn đề nghị với ông bố chồng sang tên căn nhà lớn cho Soja. Chỉ như vậy Soja mới chịu chăm sóc ông, để ông không lo cơm áo. Ông bố chồng nghe xong thì nổi giận. Ông ném chỗ nho chưa ăn hết vào con trai lớn, mắng con trai lớn cút đi, còn nói con trai lớn không phải con mình. Con trai lớn nói mình làm vậy là vì tốt cho ông, chỉ cần Soja có nhà riêng, cô ấy mới yên tâm chăm sóc ông. Ông bố chồng nói, hôm nay mà giao nhà cho Soja, ngày mai cô ta sẽ đuổi ông và bà mẹ chồng ra ngoài đường lang thang. Con trai lớn nói, chuyện đó không thể. Soja không xấu như ông nghĩ, chỉ vì mọi người thường xuyên bắt nạt cô ấy, nên cô ấy mới làm quá. Nếu giao nhà cho cô ấy sẽ chăm sóc ông bà tử tế. Con trai lớn còn bảo ông bố chồng suy nghĩ kỹ. Bây giờ, Abu và vợ cả đều không có ở nhà, trong nhà chỉ còn Soja. Nếu ông không cho nhà, Soja chắc chắn sẽ không chăm sóc. Thà cho Soja, còn hơn cho con trai của cô ấy, đằng nào sớm muộn cũng phải cho. Bây giờ cho là đúng lúc. Ông bố chồng nói, sao con càng ngày càng banh Soja, hai đứa có chuyện gì không? Con trai lớn nói, giữa họ không có gì, anh chỉ nói theo lẽ phải, nói thay Soja vài câu. Nói xong liền đi tìm Soja. Ông bố chồng bắt đầu trách bà mẹ chồng. Ông nói, xem bà dạy ra toàn loại con cái gì thế này. Con trai lớn vào nhà nói với Soja, ông bố chồng không đồng ý cho nhà. Anh đã cố nói giúp cô, nhưng còn bị ông mắng. Anh lại nói với Soja, dù sao ông cũng đã đồng ý giao căn nhà cho cháu trai, cô cứ yên tâm chờ, cho cháu cũng coi như cho cô. Soja nói, sau này con trai cưới vợ, vợ nó chắc chắn sẽ đuổi tôi đi. Tôi không muốn lang thang như vợ cả, tôi phải có căn nhà của riêng mình. Cô nhờ con trai lớn giúp mình, chỉ cần anh chịu giúp, dành lại căn nhà cho cô sẽ báo đáp anh. Con trai lớn nói, tôi sẽ suy nghĩ cách, rồi rời đi. Soja bế đứa bé tới gặp ông bố chồng. Cô hỏi thẳng ông, có cho nhà hay không? Ông bố chồng hỏi cô dùng phép gì mà khiến con trai lớn đòi nhà giúp cô? Hai người đã xảy ra chuyện gì? Soja nói, giữa chúng tôi không có gì, nếu ông không cho tôi nhà, sau này đừng mong tôi chăm sóc ông. Soja không giả vờ nữa, lần này cô ta chính thức lật bài. Soja bảo con trai lớn giúp mình, giành lại căn nhà lớn. Chỉ cần có được nhà lớn, cô sẽ hầu hạ ông bố chồng và bà mẹ chồng cả đời. Con trai lớn nói, anh đã tìm ông bố chồng rồi, ông không chịu giao nhà lớn cho cô. Vì cô mà anh còn đi đòi nhà, thậm chí còn bị ông bố chồng đánh. Anh đã cố hết sức rồi, muốn có được căn nhà này, thì cô nên chăm sóc ông bố chồng và bà mẹ chồng thật tốt. Đợi đến khi họ già yếu, tự nhiên sẽ giao nhà cho cô. Soja chỉ vào nhiếp ảnh gia nói, bảo anh ta không được truyền ra chuyện tiếp theo, nếu không, sau này đừng mơ đến nhà cô quay phim nữa. Nhiếp ảnh gia nói, mình chỉ quay, không nói gì, bảo Soja cứ yên tâm. Soja dặn nhiếp ảnh gia nhớ kỹ, trong nhà này, cô mới là chủ. Cô bảo anh ta đừng đối đầu với mình. Sắp xếp xong nhiếp ảnh gia, Soja lại tiếp tục tẩy não con trai lớn. Cô nói, vốn định dựa vào Abu, ai ngờ Abu chẳng đáng tin. Anh ta không hiểu, không biết quan tâm. Cô thật sự hối hận vì đã lấy anh ta. Nếu con trai lớn giúp cô có được nhà lớn, cô sẽ ở bên anh. Con trai lớn nói, ông bố chồng đã nói rõ, sẽ không ghi tên cô vào nhà lớn. Anh thật sự không giúp được. Soja nói, mình có cách ép ông ký. Con trai lớn hỏi ép thế nào? Soja nói, có thể cho ông bố chồng uống thuốc. Con trai lớn nghe Soja nói bỏ thuốc, thì bảo, cô có phải điên rồi không? Anh tuyệt đối không cho phép cô bỏ thuốc. Soja nói,
Mình vì cái nhà này mà làm việc ngày đêm, tại sao ông bố chồng không giao nhà cho cô? Hơn nữa chỉ là thuốc ngủ, đợi họ ngủ say, cô viết giấy tờ, rồi để ông bố chồng và bà mẹ chồng ký. Tỉnh dậy thì nhà lớn đã là của cô, có nhà rồi cô sẽ yên tâm chăm sóc họ. Cô còn rất biết ơn anh, cô sẽ để Song Sinh ở nhà, cho ông bà trông giúp, hai người cùng nhau đi chơi. Con trai lớn nói, dù tôi có thích cô, nhưng không muốn vì chuyện này làm hại ông bố chồng và bà mẹ chồng. Soja nói, mình cũng bất đắc dĩ, nếu họ giao nhà cho cô đã không làm vậy. Con trai lớn bảo, cô ra ngoài nói chuyện thêm lần nữa. Nếu ông vẫn từ chối, anh sẽ phối hợp cho uống thuốc. Soja ra ngoài tìm ông bố chồng. Cô nói mình đã chăm sóc ông suốt 2 năm. Tại sao ông không giao nhà cho cô? Ông bố chồng nói, Soja lòng dạ quá độc ác. Ông tuyệt đối không giao nhà. Soja nói đã không cho, thì đừng trách cô không nể tình. Nói xong liền quay đi. Cuộc nói chuyện thất bại. Soja nói với con trai lớn, muốn có nhà lớn, chỉ còn cách bỏ thuốc ông bà, đợi họ hôn mê, cầm tay họ ký giấy. Như vậy cô sẽ có nhà. Con trai lớn hỏi bỏ thuốc ở đâu? Soja nói, ông bà chắc khát nước, cô sẽ pha trà, bỏ thuốc vào, anh mang ra cho họ uống. Con trai lớn nói, sao lại để anh mang? Soja nói, vì anh là con ruột, họ sẽ tin anh, chỉ vậy họ mới uống trà cô pha. Soja thật quá độc ác, cô ta đã tính toán từ trước. Con trai lớn quá ngu ngốc, sắp bị lợi dụng rồi. Con trai lớn tìm Soja, bảo mình cần thời gian suy nghĩ, bảo cô chờ thêm. Sau đó anh vào phòng ngủ. Anh đã hoàn toàn bị Soja mê hoặc. Anh ta lúc này đã không thể dứt ra được. Anh lấy chiếc nhẫn trong túi ra, nói muốn bày tỏ tình cảm với Soja, chuẩn bị tặng chiếc nhẫn cho Soja, muốn chăm sóc Soja. Con trai lớn thật sự quá điên cuồng. Sao anh ta có thể làm như vậy? Chuyện ở đó đúng là loạn thật. Con trai lớn do dự một lúc, rồi cầm nhẫn đi tìm Soja. Con trai lớn đuổi theo Soja đưa nhẫn. Soja cầm nhẫn nhìn anh ta một cái, nói chiếc nhẫn này quá nhỏ, cô hoàn toàn không để vào mắt, bảo anh ta cất đi. Con trai lớn nói, nhẫn tuy nhỏ, nhưng tấm lòng anh là thật. Soja nói với anh, đây chính là lúc thử lòng anh, xem anh có thật lòng hay không. Con trai lớn hỏi, thử như thế nào? Soja nói, chỉ cần anh phối hợp bỏ thuốc, sang tên căn nhà cho cô, thì chứng minh được lòng anh là thật. Con trai lớn nói, chiếc nhẫn vẫn chưa đủ sao? Soja nói, nhẫn là nhẫn, hành động là hành động, chỉ cần anh phối hợp tốt, cô sẽ chấp nhận anh. Nói xong, Soja bắt đầu phân công việc. Cô nói, lát nữa sẽ cho thuốc vào 2 cốc nước, bảo con trai lớn mang cho ông bố chồng. Sắp xếp xong, Soja lấy thuốc đã chuẩn bị sẵn, bẻ nhỏ ra, bỏ vào cốc, rồi dùng dụng cụ khuấy đều. Soja còn dặn con trai lớn, nhất định không được nhầm. Con trai lớn bưng trà ra ngoài, đặt xuống, để chắc chắn. Anh lần lượt đưa trà cho ông bố chồng và bà mẹ chồng, rồi quay người rời đi. Con trai lớn bị Soja dụ dỗ, đã mang trà có thuốc cho 2 người, lần lượt đưa cho họ. Sắp xếp xong mọi việc, con trai lớn đứng dậy rời đi. Anh không nỡ nhìn họ uống, rồi ngã xuống. Soja còn cố ý ra kiểm tra, xem họ có uống trà hay chưa. Cô còn chắc chắn lại, đó là trà đã bị bỏ thuốc, rồi mới yên tâm. Cô bế đứa bé từ tay bà mẹ chồng, bảo bà uống trà đi, còn mình bế con vào phòng ngủ. Trước khi đi, bà mẹ chồng còn đưa bình sữa cho Soja, bảo cô mang đi. Soja rời đi, gặp con trai lớn trong phòng. Cô nói với anh, ông bố chồng và bà mẹ chồng đã uống trà rồi, thuốc sẽ sớm phát tác. Sau đó, Soja bắt đầu dọn phòng. Cô nói cần dọn chỗ để làm bước tiếp theo. Con trai lớn hỏi là gì? Cô bảo anh chờ, rồi sẽ biết. Soja giao Song Sinh cho con trai lớn, bảo anh trông giúp. Cô ra phòng khách, lấy giấy bút quay lại, nói muốn viết hợp đồng chuyển nhượng nhà, sẽ cầm tay ông bố chồng ký. Chỉ cần ký xong, nhà sẽ là của cô. Đang lúc Soja đắc ý, cô chợt nghĩ ra một vấn đề. Cô không biết viết hợp đồng thế nào, bảo con trai lớn giúp. Con trai lớn bảo cứ viết. Ông bố chồng đã đồng ý giao nhà cho Soja, đổi lại Soja phải có trách nhiệm chăm sóc ông bà. Soja cười nói, câu đó không cần ghi, cô chỉ cần nhà, trong nhà còn có vợ cả có thể chăm sóc họ. Con trai lớn nói, không được, phải ghi rõ việc chăm sóc, rồi đứng nhìn Soja viết. Soja có ghi chăm sóc ông bà, nhưng lại ghi tên vợ cả là người chăm sóc họ. Soja thật sự quá tinh danh. Cô lấy nhà, còn việc phụng dưỡng đẩy cho vợ cả.
Con trai lớn đứng bên nhìn bản giấy, dù không cam lòng, nhưng đầu óc anh chỉ còn Soja, nên mặc kệ theo ý cô, viết thế nào cũng được. Bản giấy đã viết xong, Soja lại sai con trai lớn ra xem ông bà thế nào rồi. Con trai lớn ra sân, thấy cả hai đã ngủ, rồi quay về phòng, định báo tin tốt này cho Soja. Soja nghe con trai lớn nói, ông bố chồng và bà mẹ chồng đã ngủ. Cô quyết định ra ngoài kiểm tra. Cô đi ra sân, thấy hai người ngủ rất say. Cô còn cố tình gọi họ mấy tiếng, thấy không ai trả lời, Soja mới yên tâm. Cô quay lại phòng ngủ, đặt song sinh xuống đất, bảo con trai lớn trông giúp. Sau đó cầm bản giấy đã viết sẵn và nói với con trai lớn, nếu việc này thành công, cô sẽ báo đáp anh và đáp ứng mọi yêu cầu của anh. Nói xong, liền vội vàng ra sân. Soja thấy cổng lớn chưa khóa, cô còn cố tình khóa lại, tránh để người khác nhìn thấy. Sau khi đóng cổng, Soja bắt đầu bước tiếp theo. Cô lấy giấy và bút, lấy mực trong bút ra, bôi lên giấy, để làm mực lăn tay. Vì ông bố chồng đã ngủ, không thể ký tên, chỉ có thể lăn tay. Phải nói là Soja mưu mô quá nhiều. Ông bố chồng và Abu giữ cô lại trong nhà, chẳng khác nào tự rước họa. Khi mọi thứ đã sẵn sàng, Soja cầm mực tới bên ông bố chồng, nắm lấy tay ông, ép ông lăn tay vào giấy. Trong lúc cầm tay ông lăn dấu, trên mặt Soja nở nụ cười độc ác. Vụ lăn tay của ông bố chồng đã xong, mục đích của Soja cũng đạt được. Cô đứng dậy, chỉ vào ông bố chồng nói, lần này phải cảm ơn con trai lớn thật nhiều. Nếu không có anh ta giúp, mọi chuyện không thể thuận lợi như vậy. Cô lại nhìn sang bà mẹ chồng đang ngủ, nói chờ khi hai người tỉnh dậy sẽ đuổi hết ra ngoài. Soja thật sự quá độc ác. Để xóa chứng cứ trong tay, cô còn dọn dẹp lại mặt đất. Sau đó vào nhà tìm con trai lớn. Con trai lớn thấy Soja đã làm xong, còn đưa tay ra chúc mừng. Con trai lớn đúng là một kẻ ngốc. Trước kia tưởng anh ta hiền lành, không ngờ lại hiền đến mức ngu ngốc, đến đáng thương. Soja cầm giấy tờ khoe trước mặt đứa bé. Cô nói mình đã sớm hơn 20 năm giành lại căn nhà cho nó. Dù là con trai của vợ cả, cũng không còn cơ hội có được căn nhà này. Đứa bé nhìn Soja cười, không biết có hiểu hay không. Con trai lớn còn quá đáng hơn. Anh ta đề nghị nói rõ quan hệ với Soja, chờ ông bà tỉnh lại sẽ đưa Soja đi dạo phố. Nhưng trước khi đi, anh ta muốn Soja chấp nhận tình cảm của mình. Sau đó lại lấy nhẫn ra đưa cho Soja. Lần này Soja không từ chối. Cô cầm nhẫn đeo vào tay, nói sẽ cắt đứt quan hệ với Abu, rồi ở bên con trai lớn.